Chào mừng bạn đã quay trở lại với kênh của mẹ Bảo Hân. Hôm nay mẹ Bảo Hân sẽ đến với các bạn qua một video về cây mướp đắng hay còn gọi là cây khổ qua. Và mẹ Bảo Hân sẽ chia sẻ với bạn những lưu ý khi ăn mướp đắng và chia sẻ với bạn những người nào thì không nên ăn mướp đắng nhé. Mướp đắng hay còn có những cái tên gọi khác như là mướp đắng rừng, khổ qua rừng, có vùng gọi là lại qua, cẩm lệ chi, lương qua. Mướp đắng là một loài cây thuộc họ bầu bí. Đây là một loại thực vật nhỏ, có thân leo, dây leo thường rất dài, ước tính có thể dài hơn 5 mét. Và lá cây thì chia làm nhiều thùy màu xanh lục, có lông bao phủ mặt trên, mặt dưới có màu nhạt. Quả của mướp đắng thì thuôn dài. Quả sống có màu xanh, quả chín thì có màu vàng nhạt. Và khi mướp đắng được phơi khô thì nó sẽ chuyển sang màu vàng sẫm. Và người ta thường có thể dùng phơi khô cả trái mướp đắng và cây dây mướp đắng để dùng làm thuốc. Mướp đắng là một loại thuốc quen thuộc trong y học cổ truyền. Và từ rất lâu đã có rất nhiều bài thuốc hay và dược liệu hay được sử dụng trong dân gian từ mướp đắng. Và cũng có rất nhiều món ăn ngon được chế biến từ mướp đắng. Và sau đây, để dừng một vài phút, mẹ Bảo Hân xin phép được quảng cáo sản phẩm trà hoa cúc tiến vua sấy điện lạnh. Đây là một sản phẩm của cửa hàng mẹ Bảo Hân.com. Trà hoa cúc tiến vua hay còn gọi là cúc chi vàng được trồng, thu hái tại làng Nghĩa Trai, Hưng Yên. Đây là một sản phẩm chủ đạo trong cửa hàng của mẹ Bảo Hân.com. Một sản phẩm có rất nhiều công dụng trong việc thải độc, chữa trị mất ngủ. Bạn có thể liên hệ trực tiếp với mẹ Bảo Hân qua số điện thoại 0977 659 472 để nghe tư vấn về sản phẩm và đặt hàng mua sản phẩm tại mẹ Bảo Hân.com nhé. Và chúng ta hãy trở lại với thông tin về quả mướp đắng, cây mướp đắng. Vậy mướp đắng thì có những tác dụng gì? Mướp đắng thì có rất nhiều công dụng. Đó là công dụng ngừa hỗ trợ điều trị tiểu đường, công dụng hỗ trợ chữa cao huyết áp, tác dụng tốt cho tim mạch, và đặc biệt công dụng mướp đắng giúp hạ mỡ máu rất tốt. Và mướp đắng còn là một trong những công dụng chữa bệnh gút và mang lại giấc ngủ sâu và ngon hơn. Ngoài ra thì mướp đắng còn tác dụng làm đẹp, trị mụn nhọt. Và ở mướp đắng thì có rất nhiều bài thuốc hay và phương pháp chữa bệnh hiệu quả xung quanh cái vị thuốc này. Bên cạnh việc dùng để chế biến thức ăn, sắc nước uống hàng ngày, thì có thể dùng độc vị hoặc kết hợp với một số vị thuốc theo công thức để có thể điều trị được một số bệnh lý như là bệnh tiểu đường hoặc giảm cân hay chữa cao huyết áp.
chữa rôm sẩy, vân vân. Thì ở video này mẹ Bảo Hân sẽ không nói cụ thể về những cái công dụng, bởi vì công dụng của mướp đắng thì rất là nhiều, và mẹ Bảo Hân sẽ có những cái video riêng chia sẻ về công dụng và cách sử dụng, cũng như là mẹ Bảo Hân sẽ có video về những cái công thức cụ thể về cách sử dụng và bài thuốc của cây mướp đắng. Còn video này mẹ Bảo Hân muốn chia sẻ đến với các bạn một trong những điểm lưu ý đặc biệt khi sử dụng mướp đắng. Đó là những ai thì không nên ăn mướp đắng. Vâng, và theo Đông y thì mướp đắng hay còn gọi là khổ qua. Người miền Bắc thì gọi là mướp đắng, người miền Bắc Việt Nam gọi là mướp đắng. Người miền Nam của Việt Nam thì thường gọi nó là khổ qua. Nó có vị đắng, tính hàn và công dụng thanh nhiệt, sáng mắt, giải độc. Thích hợp với các chứng nhiệt sinh ra nóng, khát, làm sáng mắt, nhuận tràng. Và nó có rất nhiều tác dụng cho sức khỏe. Thế nhưng đây là một loại quả có nhiều dược tính, nên là không phải ai cũng ăn được. Và đối với một số người thì mướp đắng sẽ không tốt cho sức khỏe. Thậm chí nó còn làm nặng thêm những bệnh mà người đó đang mắc. Chẳng hạn như những người sau đây. Mẹ Bảo Hân sẽ lưu ý rõ ở video này cho mọi người nghe nhé. Đó là những người có vấn đề về hệ tiêu hóa. Ăn mướp đắng hàng ngày rất tốt cho sức khỏe. Song nếu như ăn quá nhiều thì bạn có thể dẫn đến tiêu chảy và vấn đề về dạ dày. Và mướp đắng có thể độc hại cho tế bào gan ở thú vật, làm cho các enzyme gan tăng cao sau khi dùng mướp đắng. Và mướp đắng là một trong những thành phần có thể thay đổi hình dáng tế bào gan. Vậy nên các bạn lưu ý, những bạn nào mà có vấn đề về đường tiêu hóa thì hết sức lưu ý khi ăn mướp đắng. Chúng ta cần cẩn trọng, ăn mướp đắng ở mức độ vừa phải, không nên ăn quá nhiều. Và nên để ý xem là khi mình ăn xong thì nó có những cái tác dụng gì đối với cơ thể. Nếu như chúng ta ăn xong mà chúng ta thấy có những hiện tượng như mẹ Hân chia sẻ, như là tiêu chảy này, rồi đau dạ dày, thì chúng ta nên ngừng. Và một trong những lưu ý nữa đó là phụ nữ mang thai và cho con bú. Đây là một điều hết sức lưu ý khi ăn mướp đắng mà mẹ Hân rất muốn chia sẻ. Đó là những cái tác dụng rất nguy hiểm đối với phụ nữ mang thai khi mà ăn sản phẩm mướp đắng. Đây là những cái tài liệu mà có chứng minh khoa học. Đó là mướp đắng có thể gây ra co thắt cổ tử cung, xuất huyết và làm hư thai, dẫn đến sinh non. Và đồng thời mướp đắng có khả năng gây đột biến gen. Vì vậy phụ nữ có thai đặc biệt không nên sử dụng mướp đắng, nhất là khi các bạn đang mang thai ở những giai đoạn đầu của 3 tháng đầu thai kỳ thì đặc biệt bạn không nên sử dụng mướp đắng nhé. Và những phụ nữ đang cho con bú thì cũng không nên ăn mướp đắng, bởi vì trong loại quả này có một số thành phần mang độc tính nhẹ và nó có thể truyền qua sữa mẹ. Mặc dù là cái độc tính này thì không gây ảnh hưởng đối với người lớn, nhưng nó lại hoàn toàn có thể có vấn đề với trẻ em. Vì vậy là khi bạn đang cho con bú thì bạn hết sức cẩn trọng khi sử dụng cái sản phẩm mướp đắng này nhé. Và như mẹ Hân đã chia sẻ bên trên, đó là mướp đắng có những cái thành phần dược tính mà nó có thể ảnh hưởng đến gan, thận. Cho nên những người mà bị bệnh gan, thận thì hết sức lưu ý khi sử dụng sản phẩm từ mướp đắng. Bởi mướp đắng là một sản phẩm rất khó tiêu, nó có thể gây đầy hơi. Nên những người mà bị bệnh gan và bệnh thận thì chúng ta nên cần tránh luôn, không nên ăn cái loại quả này. Và đặc biệt là những người mà bị thiếu men.
một loại men có vai trò quan trọng trong chuyển hóa tế bào của hồng cầu, thì chúng ta cũng nên tránh xa loại rau có vị đắng này nhé. Và mướp đắng thì có một cái công dụng rất tuyệt vời trong việc điều trị cho những người bị huyết áp cao. Vâng, vậy thì những người bị huyết áp thấp thì chúng ta không nên sử dụng mướp đắng các bạn nhé. Bởi vì ngoài những lưu ý đối với những người không thể ăn được mướp đắng, thì mướp đắng cũng là một nguyên liệu để chúng ta sử dụng trong nhà bếp rất là nhiều. Nhưng khi sử dụng thì chúng ta hết sức lưu ý, có những điều cần phải cẩn trọng. Chúng ta cần kết hợp mướp đắng với những thực phẩm an toàn. Và sau đây thì mẹ Bảo Hân sẽ chia sẻ đến với bạn những thực phẩm mà chúng ta không thể kết hợp đối với mướp đắng được. Thực phẩm đầu tiên mà chúng ta không thể kết hợp đó chính là tôm. Bởi trong mướp đắng thì chứa khá nhiều vitamin C. Nếu như bạn ăn cùng loại thực phẩm có vỏ cứng như tôm, loại động vật có chứa nhiều hợp chất arsen hóa trị 5, thì arsen hóa trị 5 sẽ nhanh chóng biến thành arsen hóa trị 3, hay còn gọi là thạch tín. Vì khi gặp vitamin C, thạch tín là một chất độc cực kỳ nguy hiểm đối với sức khỏe con người. Vậy cho nên bạn hết sức cẩn trọng, không nên sử dụng mướp đắng kết hợp với tôm nhé. Điều lưu ý thứ hai đó là mướp đắng rất kỵ trà xanh. Vâng, trong mâm cơm của người Việt, đặc biệt là sau khi ăn cơm xong, thì có một thói quen của người Việt đó là hay uống trà xanh. Thế nhưng bạn hết sức lưu ý, tuy đối với mướp đắng thì nếu uống ngay sau khi ăn mà bạn dùng trà xanh thì nó sẽ rất tổn hại đến dạ dày. Vậy cho nên khi mà bạn đã sử dụng những sản phẩm từ mướp đắng thì bạn hãy đợi sau đó một vài tiếng đồng hồ rồi hãy uống trà xanh nhé. Và theo như một số tài liệu mà mẹ Bảo Hân có tìm hiểu được ở đây, thì có một tài liệu mà mẹ Bảo Hân thấy nó cũng khá là thường, thì mọi người sẽ nghĩ rằng nó sẽ phù hợp. Nhưng mà ở đây thì lại thấy rằng cái tài liệu này nó không phù hợp một chút nào. Các bạn có nghĩ rằng sườn heo với mướp đắng thì có nguy hiểm không? Ở đây thì mẹ Bảo Hân có đọc một tài liệu là không nên ăn mướp đắng với sườn heo chiên. Sườn heo chiên nhé, các bạn lưu ý là sườn heo chiên. Thường thì chúng ta vẫn nấu mướp đắng với sườn heo đúng không ạ? Mẹ Bảo Hân cũng có nấu. Thì chắc là các bạn cũng sẽ có người đã từng nấu canh mướp đắng khổ qua với sườn heo đúng không ạ? Thế nhưng mà ở đây là một tài liệu cho rằng là sườn heo chiên thì bạn không nên sử dụng đối với mướp đắng. Bởi vì mướp đắng và vừa sườn heo chiên khi tiêu thụ vào cơ thể sẽ tạo ra một chất canxi oxalate. Chất này ngăn cản sự hấp thụ canxi vào cơ thể bạn. Do đó là bạn không nên ăn chung mướp đắng với sườn heo chiên cùng một lúc, dù nó có thể chế biến thành hai món riêng biệt hoặc có thể là nấu chung. Nấu chung thì mẹ Bảo Hân nghĩ là chắc là không ai đi chiên thịt heo, sườn heo với mướp đắng rồi đúng không ạ? Thế nhưng mà ăn riêng thì có thể các bạn hết sức lưu ý ở chỗ này. Và một lưu ý nữa đó là mướp đắng thì rất kỵ với măng cụt. Khi bạn ăn hai loại quả này cùng một lúc sẽ làm cho cơ thể bạn khó chịu, tiêu hóa sẽ hoạt động kém. Vì thế nên ăn mướp đắng và măng cụt cách nhau thời gian dài. Để cơ thể có thể tiêu hóa xong loại này thì chúng ta sẽ ăn đến loại khác thì sẽ tốt hơn. Đó là những lưu ý về mướp đắng. Những ai không nên sử dụng mướp đắng và cái cách sử dụng mướp đắng làm sao để an toàn đối với gia đình. Đây là một trong những cái thông tin mà mẹ Bảo Hân chia sẻ về mướp đắng mà mẹ Bảo Hân tổng hợp và chia sẻ được đến với các bạn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe những chia sẻ của mẹ Bảo Hân. Và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.
Và mong bạn hãy ủng hộ cho Mẹ Bảo Ân bằng cách nhấn like, nhấn share và nhấn subscribe kênh để Mẹ Bảo Ân có kinh phí ra được nhiều video hay hơn, ý nghĩa hơn đến với cộng đồng. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.